ăn cái hai quả bóng được không? Nhớ phải thì thầm vào tai của bạn, bạn mới nghe thấy. Thì thầm. Được. Thế là con hôn vào mũi bạn một cái đi. Ăn à? Ăn nha. Nó đi ăn bộ phận nào nào? Ăn cái gì nào? Để con rút cái mũ của bạn ra con ăn đi. Nhẹ nhàng đi.